Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách cắt một file mp3 file nhạc để ra làm hai file theo hai phần mềm, đó là Xway mp3 cutter và Camtasia. Đây là hai cách mà mình cảm thấy là dễ sử dụng nhất và mình sẽ hướng dẫn các bạn. Ok, đầu tiên thì các bạn mở Xway mp3. Bạn nào chưa có phần mềm thì có thể để lại mail theo comment để mình có thể gửi, hoặc gửi mail trực tiếp cho mình. Mở phần mềm lên, các bạn chọn open và mở file muốn cắt. Giả sử ở đây file của mình đây. Ở đây thì các bạn để ý ở bên phía tay phải thì mình sẽ có 3 lựa chọn, đó là cắt theo phần, cắt theo size của file và cắt theo thời gian. Các bạn có thể chọn ví dụ là theo phần. Ở đây giả sử là mình chia làm hai phần, các bạn chọn 2. Thì các bạn để ý này, khi mà bạn ấn chọn 2 và ấn enter đấy, thì ở trên cái file này nó sẽ có một cái biểu tượng cái kéo và cái đoạn chia cắt này, chia ra cái file này làm hai file. Và khi mà các bạn ấn split file thì file này sẽ chia ra làm hai file. Đây mình sẽ làm một thao tác. Mình sẽ lưu hai cái file này ra ngoài desktop. Đây, mình đặt folder là nhạc nhé, nhạc cắt này. Ok rồi, các bạn chọn yes. Đấy, các bạn để ý là ở đây đã chia ra làm hai file. Đấy, đó, và mình mở cái folder ra thì các bạn thấy ở đây đã chia ra làm hai file. Mình cho các bạn thử nghe nhé. Các bạn để ý đúng không? Đấy, đã chia làm hai file và các bạn để ý này, theo dung lượng này. Đó, 7,17 này. Thì nữa cũng 7,17 này. Tương tự thì các bạn có thể làm được với lại theo path of size, tức là theo dung lượng của file, và theo thời gian. Các bạn có thể căn chỉnh cái thời gian mà cái đoạn mà mình muốn cắt đấy, các bạn sẽ di chuyển đến. Đấy, ví dụ như thế, các bạn di chuyển đến cái phần mà mình muốn cắt. Đấy, sau đó các bạn cũng ấn chọn split the file và làm thao tác tương tự như trên. Ok, tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn thực hiện với lại Camtasia nhé. Các bạn để ý này, mở phần mềm lên này, các bạn import file vào này. Khi import file vào thì file sẽ ở trên phần media bin này. Các bạn kéo xuống này để xuống phần track 1 này. Đấy, tại đây thì các bạn có thể nghe. Đấy, nghe. Và các bạn cũng di chuyển cái con trỏ này đến cái phần mà mình muốn cắt đấy nhá. Đấy, giả sử mình muốn cắt ở phần này đi. Đấy, sau đó các bạn ấn phím S để cắt file. Ok, và nếu mà các bạn nhầm ấy thì các bạn có thể Ctrl Z lại. Đó, Ctrl Z lần nữa thì nó sẽ trở về. Đấy, ok,
Giả sử ở đây là mình lấy cái phần 1 nhé, thì các bạn xóa tạm phần 2 đi bằng cách là trỏ chuột, các bạn trỏ chuột vào cái phần 2 đấy, và các bạn ấn phím đen delete đấy. Đấy, thì cái phần mà video cái phần audio của mình là nó sẽ chỉ còn cái phần đầu tiên. Đấy, thì các bạn bắt đầu lưu này. Lưu thì các bạn để ý này, các bạn chọn save và các bạn chọn export audio only, các bạn lưu ra desktop đi. Đấy, các bạn để là phần đầu đỡ bị nhầm. Bạn save, thấy chưa? Đấy, như vậy thì phần đầu của mình đã có. Và bây giờ mình muốn cũng lưu ra phần 2 nữa, thì các bạn để ý này, thao tác này, Ctrl Z trở lại này. Đó, thì cái file 2 này của mình đã trở về. Đấy, các bạn lại xóa cái phần đầu đi. Ok, các bạn kéo cái file 2 này trở về đầu của chỗ đoạn chạy check 1 đấy. Bởi vì nếu mà không kéo thì khi mà nó chạy thì nó sẽ có một cái khoảng rỗng ở đây, thì cái file âm thanh của các bạn thì sẽ nó bị rỗng một đoạn. Đấy, các bạn tiếp theo các bạn làm thao tác tương tự, đó là export file ra ngoài. Đó, mình để là phần cuối đi. Ok, vậy là mình đã hoàn thành bước để có thể chia một cái file âm thanh ra làm 2 phần theo 2 phần mềm, đó là X-Way mp3 và Camtasia. Chúc các bạn thành công.